Vẫn là câu chuyện liên quan đến lằn ranh đỏ của Trung Quốc, đó là Đài Loan. Mới đây, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng chỉnh đốn Úc liên quan đến những bình luận của cựu Thủ tướng Tony Abbott trong chuyến thăm Đài Loan. Cùng lúc đó, để dằn mặt Đài Loan, Trung Quốc đưa 3 máy bay quân sự xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Liên quan đến tranh chấp thương mại Mỹ-Trung, Trung Quốc yêu cầu Mỹ bỏ thuế quan để thể hiện thành ý. Tại Trung Quốc, hội nghị COP15 chính thức được khai mạc ở Vân Nam. Tàu lặn không người lái của Trung Quốc phá kỷ lục thế giới về thám hiểm dưới biển sâu. Tại Nhật, tân thủ tướng nước này lần đầu tham gia chất vấn tại Quốc hội. Trong khi đó, tại Campuchia, báo Guardian của Anh chính thức xin lỗi Thủ tướng Hun Sen. Các thông tin đáng chú ý khác, Lebanon khôi phục một phần mạng lưới cung cấp điện. Tại Afghanistan, khủng hoảng kinh tế bủa vây, cư dân Kabul chật vật kiếm sống. Venezuela chuẩn bị cho cuộc bầu cử địa phương vào tháng 11 sắp tới. Độc đáo với thánh lễ chúc phúc cho thú cưng ở Peru. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị, mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mới đây, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết nước này đã nhắc nhở Úc về những bình luận không phù hợp của cựu Thủ tướng Tony Abbott liên quan đến Đài Loan. Tuần trước, thì ông Abbott đã đến thăm Đài Loan, gặp nhà lãnh đạo Thái Anh Văn và phát biểu trên một diễn đàn an ninh rằng Trung Quốc có thể phải đối mặt với nền kinh tế và tài chính ngày càng đi xuống. Tiếp tục châm ngòi cho quan hệ Trung Quốc-Úc thêm phần căng thẳng, trong chuyến thăm Đài Loan tuần trước, cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott đã đưa ra phát biểu cho rằng nền kinh tế và tài chính của Trung Quốc đang ngày càng đi xuống. Trong một cuộc họp báo thường kỳ tại thủ đô Bắc Kinh, ông Triệu Lập Kiên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, lên tiếng đáp trả về vấn đề này. Việc tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc là quy chuẩn được chấp nhận rộng rãi trong quan hệ quốc tế. Đồng thời, đây cũng là điều kiện tiên quyết và cơ sở để Trung Quốc phát triển quan hệ hữu nghị với các nước. Những hành động của cá nhân các chính trị gia Úc đã vi phạm nghiêm trọng đến nguyên tắc này và đã gửi những tín hiệu sai lầm ra thế giới. Trung Quốc kiên quyết phản đối điều này. Ông Triệu nhấn mạnh những nhận xét của các chính trị gia Úc hoàn toàn không phân biệt được đúng sai. Điều này là cực kỳ ngớ ngẩn. Ông cho rằng phát ngôn này là để kích động đối đầu, can thiệp thô bạo vào các vấn đề nội bộ, cố ý vu cáo và bôi nhọ Trung Quốc. Đây là hành động vô đạo đức, cực kỳ vô trách nhiệm và không được lòng dân. Qua đó, ông kêu gọi các cá nhân ở Úc từ bỏ tư duy chiến tranh lạnh và ý thức hệ thiên vị, tôn trọng sự thật cơ bản, nhìn nhận một cách khách quan về Trung Quốc, đồng thời ngừng phát biểu vô trách nhiệm. Vào ngày 10 tháng 10 vừa qua, Trung Quốc đã tiếp tục đưa thêm 3 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu lần xâm nhập thứ 6 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, 2 máy bay chiến đấu Thẩm Dương J-16 của lực lượng không quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc và một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đã bay vào góc Tây Nam thuộc vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Đáp lại, hòn đảo đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi. Vào ngày 1 tháng 10, Bắc Kinh đã gửi 38 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng Đài Loan. Ngày tiếp theo là 39 máy bay và ngày hôm sau nữa là 16 chiếc. Đỉnh điểm là vào ngày 4 tháng 10, Trung Quốc đã đưa 56 máy bay chiến đấu vào ADIZ Đài Loan. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào khu vực này của Đài Loan. Hầu hết những lần xâm nhập đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo một báo cáo của MND, trong năm nay, Trung Quốc đã có hơn 600 lần đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan. Con số này hồi năm ngoái là 380 lần. Quân đội Trung Quốc BOA hôm thứ Hai ngày 11 tháng 10 thông báo đã tập trận đổ bộ bờ biển và tấn công chiếm đảo trong vài ngày gần đây. Ở phía nam tỉnh Phúc Kiến, đối diện với đảo Đài Loan thông qua eo biển, khoảng cách đôi bờ chỉ khoảng 315 km, Trung Quốc tuyên bố việc diễn tập không liên quan đến những căng thẳng gần đây. Ngược lại, Đài Loan chỉ trích Trung Quốc đang tăng cường gây sức ép quân sự và ngoại giao để cưỡng ép hòn đảo tự trị, tuân theo luật chơi của Bắc Kinh, bao gồm việc điều động hàng trăm chiến đấu cơ rình rập và uy hiếp. Theo thông báo của BOA, cuộc tập trận mới đây ở Phúc Kiến bao gồm quân xung kích, đặc công và các chuyên gia hàng hải. Các lực lượng của BOA chia làm nhiều nhánh quân khác nhau để bao vây bờ biển. Cuộc tập trận dường như chỉ gồm số lượng binh sĩ tương đối ít. Nhóm quân này đi trên thuyền nhỏ tiếp cận bờ biển, rồi ném lựu đạn khói, xuyên thủng hàng rào thép gai và đào chiến hào trên cát. Bầu trời quang đãng, mặt biển yên lặng, chứng tỏ cuộc tập trận không thể diễn ra vào hôm thứ Hai, vì khi đó miền Nam Phúc Kiến bị ảnh hưởng bởi cơn bão di chuyển giữa Đài Loan và Philippines. Cuộc tập trận có lẽ xảy ra hồi cuối tuần trước. Ngay sau cuộc tập trận, nhật báo của quân đội Trung Quốc BOA Daily hôm 12 tháng 10 tuyên bố sẽ nghiền nát mọi thế lực đòi ly khai ở Đài Loan. Họ còn khẳng định Trung Quốc đủ tự tin và năng lực ngăn chặn thế lực nước ngoài can thiệp ở Đài Loan.
Và liên quan đến tranh chấp thương mại Mỹ-Trung, vừa qua Trung Quốc cho biết đã thúc ép Mỹ loại bỏ thuế quan trong cuộc đàm phán giữa các quan chức thương mại hàng đầu của hai nước. Washington coi đây là một phép thử đối với cam kết song phương giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Cuộc đàm phán trực tuyến giữa đại diện thương mại Mỹ Catherine Tai và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc diễn ra sau tuyên bố của bà Tai, cho biết bà sẽ thúc đẩy các cuộc đàm phán thẳng thắn và khiến cho Trung Quốc thực hiện các cam kết của mình trong thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 do cựu Tổng thống Donald Trump đàm phán. Hãng thông tấn nhà nước Tân Hoa Xã Trung Quốc cho biết, phía Bắc Kinh đã đàm phán về việc hủy bỏ thuế quan và các biện pháp trừng phạt, đồng thời nêu rõ quan điểm của mình đối với mô hình phát triển kinh tế và các chính sách công nghiệp của Trung Quốc. Theo giới quan sát, bà Tai sử dụng cuộc đàm phán này để đo lường xem liệu các cam kết song phương của Mỹ và Trung Quốc có thể giải quyết được các khiếu nại của Washington về hoạt động thương mại và trợ cấp của Bắc Kinh hay không. Tân Hoa Xã cho biết sau cuộc đàm phán, hai bên bày tỏ những quan ngại cốt lõi và nhất trí giải quyết các khúc mắc của nhau thông qua tham vấn. Thưa quý vị, vừa qua hội nghị lần thứ 15 các bên tham gia Công ước Đa dạng sinh học COP15 đã bắt đầu được tổ chức tại thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam, miền Tây Nam Trung Quốc. Trong đó, các cuộc thảo luận đã tập trung vào việc cải thiện bảo tồn đa dạng sinh học toàn cầu, hướng tới một khuôn khổ đa dạng hơn sau năm 2020. Hội nghị lần thứ 15 các bên tham gia Công ước Đa dạng sinh học COP15 kéo dài từ ngày 11 đến 15 tháng 10. Các hoạt động song song bao gồm các diễn đàn về chủ đề về biến đổi khí hậu và bảo tồn sinh thái, dự kiến từ ngày 14 đến 15 tháng 10. Theo ông Zhang Huiyuan, Giám đốc Trung tâm Văn minh Sinh thái, Học viện Khoa học Môi trường Trung Quốc, hơn 1.800 đại diện sẽ tập hợp trực tuyến và trực tiếp cho sự kiện này, với 1.300 người tham gia trực tuyến và 500 người tham gia trực tuyến trong phần đầu tiên của hội nghị. Trong phần thứ hai dự kiến sẽ được tổ chức vào nửa đầu năm sau tại Côn Minh, hội nghị sẽ xem xét và đưa ra quyết định về khuôn khổ đa dạng sinh học toàn cầu sau năm 2020. Trung Quốc là một trong những quốc gia đầu tiên trở thành thành viên của Công ước Đa dạng sinh học, có hiệu lực từ năm 1993. Cho đến nay, Công ước đã có 196 bên ký kết và hội nghị các bên là cơ chế cao nhất để thảo luận và đưa ra quyết định về Công ước. Cuộc họp được tổ chức 2 năm một lần. Theo Viện Tự động hóa Thẩm Dương thuộc Học viện Khoa học Trung Quốc, tàu lặn không người lái Hydro-1 của nước này đã đạt được những bước đột phá lớn và phá vỡ nhiều kỷ lục thế giới về khám phá khoa học dưới đáy biển. Viện Tự động hóa Thẩm Dương thuộc Học viện Khoa học Trung Quốc mới đây cho biết, khi thực hiện các nhiệm vụ thám hiểm biển sâu gần đây, tàu lặn không người lái Hydro-1 đã lập kỷ lục thế giới bằng cách lặn thành công nhiều lần xuống độ sâu 10.000 mét tại rãnh Mariana, khu vực sâu nhất trên thế giới. Hydro-1 đã ghi lại những hình ảnh có độ nét cao về môi trường địa chất trong chuyến hành trình, đánh dấu lần đầu tiên trên thế giới có một video được quay từ biển vượt quá độ sâu 10.000 mét. Bên cạnh đó, Hydro-1 đã phá vỡ nhiều kỷ lục thế giới khác về tàu lặn không người lái, bao gồm độ sâu lặn tối đa 10.908 mét, hoạt động liên tục dưới đáy biển trong hơn 8 giờ và khoảng cách di chuyển trên 14 km gần đáy biển. Ngoài ra, việc ứng dụng thành công Hydro-1 cho thấy việc đưa tàu lặn không người lái dưới đáy biển sâu của Trung Quốc đã bước sang một trang mới, lấp đầy những khoảng trống trong khám phá khoa học, cung cấp các kỹ thuật và thiết bị hỗ trợ hiệu quả cho hoạt động này. Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã tham gia vào buổi chất vấn tại Quốc hội, đánh dấu lần đầu tiên phe đối lập có cơ hội chất vấn về lời hứa và các kế hoạch của ông kể từ khi nhậm chức hồi tuần trước. Trong bối cảnh cuộc tổng tuyển cử dự kiến sẽ diễn ra trong vòng 3 tuần tới, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tham gia vào buổi chất vấn tại Quốc hội. Trọng tâm của cuộc chất vấn này sẽ là việc đối phó với dịch Covid-19 đang hoành hành, cũng như tái thiết nền kinh tế Nhật Bản. Mặc dù số ca nhiễm mới đang có dấu hiệu tạm lắng, nhưng giới chuyên gia cảnh báo sẽ có sự gia tăng các ca nhiễm mới trước mùa đông tới. Đảng đối lập chính tại Nhật Bản tin vào việc mở rộng xét nghiệm và từng tuyên bố nước này cần dỡ bỏ các phương án phong tỏa mềm. Về phần mình, ông Kishida nhấn mạnh chính quyền mới sẽ soạn thảo một gói kích thích tăng trưởng có trị giá hàng chục ngàn tỷ yên để hỗ trợ những người chịu ảnh hưởng nặng nề vì đại dịch. Ông Kishida cũng cam kết thực hiện chủ nghĩa tư bản mới nhằm thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, từ đưa nền kinh tế thoát khỏi tình trạng suy thoái. Cũng vào 11 tháng 10, Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia cho biết tờ báo Guardian của Anh đã chính thức đưa ra lời xin lỗi về việc đăng thông tin không chính xác về thủ tướng của nước này. Bức thư do đại diện của tờ Guardian của Anh gửi đến ông Khoi Kuon, Quốc vụ Khanh kiêm Bộ Phát ngôn Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia, thể hiện lời xin lỗi về việc đưa thông tin sai lệch cho rằng Thủ tướng Hun Sen mua quốc tịch mới.
Trong bức thư, Guardian còn cho biết rất hối tiếc vì đã gây ra những phiền toái cho Thủ tướng Hun Sen, đồng thời nêu rõ đã thực hiện cải chính bài báo không chính xác ngay sau khi phát hiện sai sót. Trước đó, tờ Guardian của Anh hôm ngày 5 tháng 10 đã đăng tải một loạt bài về hồ sơ Pandora, hé lộ các hoạt động tài chính ở nước ngoài của nhiều nhà lãnh đạo, chính trị gia, tỷ phú, người nổi tiếng trên thế giới. Bài viết cho biết chi tiết Thủ tướng Campuchia Hun Sen sở hữu hộ chiếu Cộng hòa Síp. Ngay sau đó, bản thân ông Hun Sen và cả chính phủ Campuchia đều lên tiếng, khẳng định thủ tướng quốc gia này chỉ có một quốc tịch là Campuchia. Phía Campuchia cũng yêu cầu báo Guardian phải gỡ bỏ thông tin sai lệch, nếu không sẽ xem xét thực hiện các hành động pháp lý. Phát biểu nhân chuyến thăm chính thức tới Israel vừa qua, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định vấn đề an ninh của Israel sẽ luôn có tầm quan trọng trung tâm và là chủ đề với mọi chính phủ ở Đức. Ngày 10 tháng 10 phát biểu trong một cuộc họp đặc biệt với nội các Israel, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định vấn đề an ninh của Israel sẽ luôn có tầm quan trọng trung tâm và là chủ đề trung tâm của mọi chính phủ ở Đức. Trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp nước chủ nhà Naftali Bennett, thì hai nhà lãnh đạo đã đề cập nhiều vấn đề, trong đó có chương trình hạt nhân Iran và Palestine. Về giải pháp chấm dứt xung đột Israel-Palestine, Thủ tướng Merkel nhấn mạnh Đức không thay đổi quan điểm rằng biện pháp tốt nhất là giải pháp hai nhà nước. Cũng theo bà Merkel, hoạt động xây dựng khu định cư của Israel tại các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng không mang lại sự trợ giúp nào cho vấn đề này. Tuy nhiên, Thủ tướng Israel đã phản bác ý kiến này. Ông cho rằng một nhà nước Palestine rất có thể dẫn tới việc thiết lập một nhà nước khủng bố ngay bên cạnh Israel. Liên quan chương trình hạt nhân Iran, cả hai nhà lãnh đạo Đức và Israel đều cam kết ngăn chặn nước này phát triển vũ khí hạt nhân. Một bảo tàng ở Đức mới đây đã khánh thành bức tượng nữ thủ tướng nước này là bà Angela Merkel cưỡi ngựa, đánh dấu kỷ nguyên 16 năm của bà sắp khép lại. Đây là tác phẩm của nghệ sĩ người Đức Wilhelm Koch, có kích thước như người thật, được đặt ở bảo tàng Tempel của bang Bavaria, Đức. Bức tượng mô tả bà Angela Merkel đang ngồi trên một con ngựa cái trong chiếc áo vest quen thuộc, với bàn tay đặt vào thế đặc trưng hình thoi Merkel. Với chiều cao 2,7 mét, bức tượng được làm từ bê tông nhẹ bằng công nghệ in 3D, hướng về hướng đông và không có yên ngựa hoặc dây cương. Tôi nghĩ ý tưởng này rất hay, mặc dù nó không mang tính lịch sử. Đây là một bức tượng hiện đại, như một bức tranh in 3D, rất phù hợp với thế kỷ 21. Tôi thực sự thích tác phẩm này. Bức tượng thể hiện rõ sự khiêm tốn thường thấy ở bà Merkel. Đó là điều tôi luôn đánh giá cao về bà ấy. Ngay cả khi tôi không đồng quan điểm với bà Merkel về mặt chính trị, nhưng tôi thấy rõ bà ấy luôn biết cách thông cảm với người khác. Bức tượng nữ thủ tướng Đức Merkel cưỡi ngựa sẽ được trưng bày tại bảo tàng Koch trong vòng 6 tháng trước khi được đem ra bán đấu giá. Theo kênh truyền hình Enahau TV, Tổng thống Algeria Amber Majid khẳng định việc đại sứ nước này trở về Pháp hay không là tùy thuộc vào sự tôn trọng mà Pháp dành cho Algeria. Kể từ tuần trước, mối quan hệ giữa Pháp và Algeria liên tục dấy lên những căng thẳng sau khi tờ Nhật báo Thế giới của Pháp đã trích dẫn bình luận tiêu cực của Tổng thống Macron đối với các liệt sĩ Algeria, những người từng chiến đấu cho cuộc đấu tranh giành độc lập cho đất nước khỏi sự đô hộ của Pháp vào năm 1962. Vì việc này, Algeria đã triệu hồi đại sứ của nước này tại Pháp để tham vấn. Không những vậy, Algeria tiếp tục đóng không phận đối với máy bay quân sự của Pháp. Phát biểu trong một cuộc họp thường kỳ gần đây với đại diện các hãng truyền thông địa phương, Tổng thống Algeria Abdelmadjid Tebboune khẳng định Pháp cần quên đi việc Algeria từng là thuộc địa. Bên cạnh đó, ông Tebboune còn nêu rõ điều kiện để đại sứ quốc gia Bắc Phi này trở lại Paris phụ thuộc vào việc Pháp thể hiện sự tôn trọng dành cho Algeria. Về phía mình, Tổng thống Pháp Macron bày tỏ hy vọng căng thẳng ngoại giao giữa Pháp và Algeria sớm được xoa dịu, đồng thời khẳng định trong một bài phỏng vấn của đài phát thanh địa phương rằng ông có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Algeria. Thưa quý vị, trong một thông báo mới đây, Bộ Năng lượng Lebanon cho biết họ đã khôi phục lại được một phần của mạng lưới cung cấp điện. Trước đó, Lebanon đã rơi vào tình trạng mất điện hoàn toàn sau khi hai nhà máy điện lớn nhất nước này buộc phải đóng cửa vì thiếu nhiên liệu. Trong một tuyên bố hôm ngày 10 tháng 10, Bộ trưởng Năng lượng Lebanon Walid Fayyaz cho biết mạng lưới cung cấp điện của đất nước đã trở lại bình thường sau khi quân đội hỗ trợ nhiên liệu cho hai nhà máy điện lớn nhất nước này là Jarani và Diyar Ammar.
Trước đó một ngày, hai cơ sở trên đã buộc phải đóng cửa do thiếu nhiên liệu, khiến mạng lưới điện của Lebanon ngừng hoạt động hoàn toàn. Tình trạng này đã gây thêm nhiều khó khăn cho người dân Lebanon, giữa bối cảnh họ đang vật lộn với nhiều vấn đề như mất việc làm, giá cả thực phẩm tăng vọt và nạn đói do cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Trong bối cảnh Afghanistan đang đứng trước bờ vực của sự sụp đổ kinh tế, một số cư dân Kabul cho biết rằng họ đang phải vật lộn để kiếm sống. Theo thống kê của World Bank, việc Mỹ và các tổ chức quốc tế khác rời đi đã khiến cho nước này mất đi khoảng 75% các khoản viện trợ. Do thất nghiệp, nhiều người Afghanistan đang bán tài sản của họ để mua thực phẩm. Chúng tôi nghèo, trước đây tôi từng có một công việc, bây giờ chi trả tiền thuê nhà thôi là tôi đã hết sạch tiền và trong nhà cũng không có đồ đạc hay thức ăn gì. Theo nguồn tin thân cận, các quan chức quốc tế đang chuẩn bị vận chuyển tiền mặt cho những người túng thiếu, nhưng vẫn phải tránh tài trợ cho chính phủ Taliban, khoản tài trợ khẩn cấp trị giá $200, nhằm ngăn chặn Afghanistan xảy ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo khi đối mặt với hạn hán và biến động chính trị. Theo Reuters, trong thông báo ngày 11 tháng 10, người phát ngôn của Ngoại trưởng Áo Alexander Schallenberg cho biết đại sứ Áo tại Pháp là ông Michael Linhart đã kế nhiệm ông Schallenberg sau khi Ngoại trưởng được chỉ định làm Thủ tướng. Ông Linhart là nhà ngoại giao từng giữ chức cố vấn chính sách đối ngoại cho Thủ tướng tiền nhiệm Wolfgang Schüssel. Ông đã tuyên thệ nhậm chức tại buổi lễ cùng với ông Schallenberg vào 13 giờ ngày 11 tháng 10. Trước đó, vào ngày 9 tháng 10, Thủ tướng Áo Sebastian Kurz đã thông báo quyết định từ chức sau khi bị điều tra liên quan đến những cáo buộc tham nhũng. Ông đã đề cử Ngoại trưởng Schallenberg, thành viên của Liên minh cầm quyền với Đảng Nhân dân Áo OVP, làm người kế nhiệm. Ông Kurz vẫn sẽ duy trì cương vị chủ tịch của OVP. Các cuộc bỏ phiếu để chuẩn bị cho cuộc bầu cử quốc hội ở Iraq đã khép lại vào ngày Chủ nhật 10 tháng 10 với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu thấp. Đây là cuộc bỏ phiếu quốc hội thứ 5 của Iraq kể từ năm 2003 khi Mỹ bắt đầu cuộc chiến tranh tại nước này. Ủy ban bầu cử Iraq cho biết, ở thời điểm 3 giờ trước khi các điểm bỏ phiếu đóng cửa, tỷ lệ cử tri đi bầu chỉ đạt khoảng hơn 30%. Tỷ lệ này vào trưa cùng ngày chỉ là 19%. Năm 2018, tỷ lệ cử tri Iraq đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử quốc hội là hơn 44%. Tỷ lệ cử tri đi bầu thấp là tín hiệu đáng buồn, nhưng đây chính là thông điệp mà cử tri Iraq gửi tới các chính trị gia nước này. Theo đó, nhiều cử tri đã kêu gọi tẩy chay cuộc bầu cử nhằm phản đối những vấn đề kinh tế xã hội nghiêm trọng mà quốc gia này đang phải đối mặt hiện nay, như tình trạng tham nhũng, thiếu việc làm, giáo dục, y tế và các dịch vụ thiết yếu khác. Theo kế hoạch, kết quả sơ bộ cuộc bầu cử quốc hội Iraq sẽ được công bố trong vòng 24 giờ sau khi kết thúc bỏ phiếu. Và cũng trong ngày 10 tháng 10, người dân Venezuela đã tham gia một cuộc bầu cử thử nghiệm để chuẩn bị cho cuộc bầu cử địa phương vào tháng 11 tới. Hội đồng bầu cử quốc gia CNE đã tổ chức các cuộc bầu cử thử nghiệm, bao gồm việc hướng dẫn người dân sử dụng hệ thống tự động, cho phép các cử tri làm quen với các công cụ được sử dụng trong các cuộc bỏ phiếu. Tại Venezuela, các cuộc thăm dò đã được mở lúc 7 giờ sáng theo giờ địa phương và đóng lại lúc 16 giờ cùng ngày, với 446 điểm bỏ phiếu được thiết lập và 1.386 bàn bầu cử. Một giáo viên về hưu nói với Reuters sau khi tham dự các cuộc bỏ phiếu thử nghiệm cho biết, quy trình rất đơn giản, rất dễ thực hiện, nó không phức tạp. Tôi nghĩ chúng ta phải thực thi quyền bầu cử của mình vì điều đó củng cố nền dân chủ ở Venezuela. Cuộc bỏ phiếu khu vực vào tháng 11 nhằm mục đích chọn ra 335 chính quyền thành phố, khiến cho quyền lực của Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đối với đất nước. Ông đã tiếp tục nắm quyền bất chấp sự sụp đổ của nền kinh tế, cũng như một chương trình trừng phạt Mỹ nhằm buộc ông khỏi quyền lực. Các nhà phân tích chính trị cho biết, phe đối lập cần giữ ít nhất 4 chức vụ thống đốc thì mới có thể được xem như một phương tiện đối đầu với ông Maduro. Sau 4 năm liên tục không có mưa lớn ở Madagascar, quốc đảo Đông Phi này đang ngấp nghé trên bờ vực của một thảm họa lương thực. Đúng như cảnh báo của Liên Hiệp Quốc, nhiệt độ ở miền Nam châu Phi đang tăng gấp đôi tốc độ toàn cầu. Trong phóng sự của Reuters, anh Simamorek Ali, một người nông dân ở miền Nam Madagascar cho biết, trong nhiều ngày qua, anh chỉ uống nước đường chứ không hề được ăn bất cứ thứ gì, vì có vợ và 6 đứa con nhỏ anh buộc phải nhịn ăn để nhường cho vợ con. Đây là năm thứ 4 liên tiếp hạn hán tàn phá ngôi nhà của anh Ali. Không chỉ có anh, mà hơn 1 triệu người đang cần viện trợ lương thực khẩn cấp. Liên Hợp Quốc gọi đây là nạn đói do biến đổi khí hậu. Anh Ali, 44 tuổi cho biết, những năm trước mưa rất nhiều, tôi trồng khoai lang và kiếm được rất nhiều tiền. Tôi thậm chí còn lấy được vợ vì tôi giàu có. Anh buồn bã cho biết, nhưng giờ mọi thứ đã thay đổi. Anh nói khi đang đứng trên một bãi đất màu vàng, đất rộng, nơi màu xanh lá cây duy nhất có thể nhìn thấy là những cây xương rồng cao và nhiều gai. Theo phát ngôn viên của chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc tại Madagascar, tình hình ở miền Nam đất nước thực sự đáng lo ngại. Sau hơn 18 tháng hoãn chiếu về đại dịch Covid-19 No Time to Die,
phần thứ 25 của loạt phim James Bond đã ra mắt tại khu vực Bắc Mỹ kể từ ngày 8 tháng 10. Trong hơn 3 ngày công chiếu, bộ phim thu về 56 triệu đô la Mỹ. Con số này nghiễm nhiên đưa bộ phim cuối cùng của nam tài tử Daniel Craig với vai diễn điệp viên 007 trở thành quán quân doanh thu phòng vé tại Bắc Mỹ. Thế nhưng, đây lại là một kết quả không như mong đợi so với kỳ vọng 60 đến 70 triệu đô la Mỹ được đặt ra ban đầu. Với chi phí sản xuất khổng lồ 250 triệu đô la Mỹ cộng với khoản chi phí cho 3 lần hoãn chiếu, các chuyên gia phòng vé ước tính No Time to Die cần phải thu về ít nhất là 800 triệu đô la Mỹ để bù lỗ. Theo thống kê, tổng doanh thu bộ phim thu về trên toàn cầu đến nay đã hơn 313 triệu đô la Mỹ. Cùng với việc chưa ra mắt tại thị trường lớn như Trung Quốc, thì đây vẫn là một kết quả khả quan cho một thương hiệu lâu đời của nền điện ảnh như loạt phim James Bond. Sự trở lại của điệp viên 007 do nam tài tử Daniel Craig thủ vai, dù không đạt được doanh thu như kỳ vọng, nhưng đã nhận được nhiều phản hồi tích cực từ giới phê bình lẫn khán giả. No Time to Die nhận Certified Red khi đạt 84% đánh giá từ các nhà phê bình và 88% điểm khán giả trên trang Rotten Tomatoes. Bộ phim Squid Game đang được phát trên Netflix không chỉ gây ra một cơn bão toàn cầu, mà còn khiến cho rất nhiều người tò mò về văn hóa Hàn Quốc, cũng muốn học thêm về ngôn ngữ của nước này để tìm hiểu về những điều thú vị. Theo thống kê, ứng dụng học ngôn ngữ Duolingo nhận được mức tăng 76% người dùng mới đăng ký học tiếng Hàn ở Anh và 40% ở Mỹ chỉ trong 2 tuần sau khi loạt phim Uncut Squid Game, trò chơi con mực được trình chiếu trên Netflix. Với sự gia tăng đáng kể này, Duolingo cho biết họ có hơn 7,9 triệu người dùng tích cực học tiếng Hàn trên toàn thế giới. Có thể thấy, văn hóa Hàn Quốc, từ các tác phẩm giải trí cho đến những tác phẩm làm đẹp đang có sức ảnh hưởng ngày càng lớn trên toàn cầu. Chỉ mới tuần trước, từ điển tiếng Anh Oxford OED đã bổ sung 26 từ mới có nguồn gốc từ tiếng Hàn vào ấn phẩm mới của mình, bao gồm từ Hallyu, có nghĩa là làn sóng Hàn Quốc, một thuật ngữ được sử dụng rộng rãi để mô tả sự thành công toàn cầu của âm nhạc, phim ảnh, truyền hình, thời trang và thực phẩm Hàn Quốc. Tổng thống Moon Jae-in bày tỏ sự hoan nghênh việc bổ sung này. Ông gọi Hanjeon, bản chữ cái tiếng Hàn chính là quyền lực mềm của đất nước. Thưa quý vị, nếu Brazil có một buổi lễ ban phước lành dành riêng cho vật nuôi, thì ở Peru, người dân cũng chúc phúc cho những thú cưng của họ bằng một thánh lễ đặc biệt. Mời quý vị theo dõi thánh lễ này ngay sau đây. Hàng chục người dân thủ đô Lima, Peru mới đây đã cùng vật nuôi của mình tụ tập tại tu viện Thánh Francis thành Assisi để tham gia thánh lễ ban phước lành cho các loài động vật. Đây là một sự kiện thường niên nhằm tôn vinh Thánh Francis thành Assisi, vị thánh bảo trợ cho động vật. Tôi rất vui khi tham dự sự kiện này. Thú cưng của tôi được ban phước lành. Nó là một phần của gia đình tôi. Nó đã giúp chúng tôi vượt qua đại dịch. Chúng tôi muốn hoạt động này được tiếp tục trở lại sau một năm bị trì hoãn vì đại dịch Covid-19. Vì ban phước lành cho vật nuôi là một truyền thống. Thánh Francisco thành Assisi sinh ra ở Ý vào năm 1182 và được biết là một người có tình yêu thiên nhiên. Ông tin rằng những con vật nuôi trong nhà cũng cần nhận được phước lành của Chúa và ông đã trở thành vị thánh bảo trợ cho chúng. Đến đây thì FBNC Thế giới hôm nay cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt quý vị.